dầu rồi. Để xem thử là nó sẽ có hiện tượng gì nha mọi người. Mới mua luôn nha mọi người. Sẽ khui và đổ vào nấu. Đổ vào bạc. Là nó sẽ xảy ra hiện tượng gì đây. Như là mình nấu đúng không? Rất là thơm nha. Bong bóng các bạn ơi. Là độ cứng quá mọi người. Nha các bạn, bật lửa lên. Nó sẽ có hiện tượng như thế nào đây. Như là mình đổ bánh xèo nha các bạn, mà món này ăn không được, đã sôi lên mọi người. Nếu mà đã sôi đó các bạn ơi, sang màu đen là nó cháy rồi mọi người. Thôi nha các bạn, quay và sang màu khác, sang màu hơi sẫm hơn, mà nó không có keo lại giống như là nước rửa chén nha các bạn. Hình như là nó lỏng hơn là so với ban đầu nha các bạn, chứ không phải là nó keo lại. Đó, cảm giác như vậy. Để đi lấy cái đũa mình đánh lên, rất là thơm luôn.
xem cái nồi nữa rồi mọi người ơi. Mùi rất là thơm luôn. Rửa xuống cháy nồi. Khô dần nha các bạn, mùi nó rất là khó chịu. Khuyến cáo là các bạn không nên làm theo mình nè, tại mùi nó khó chịu lắm các bạn. Cháy nồi luôn à. Bây giờ nó ít hơn, nó khô dần và nó ít hơn lúc ban đầu. Nếu các bạn thấy video mình hay, nhớ like, share và subscribe kênh của mình nha các bạn, để ủng hộ mình, để mình làm theo những video lần sau. Mọi người có ý kiến gì hay nhớ comment cho mình, để mình sẽ làm những video tiếp theo. Nếu mình nói không hay thì mọi người góp ý nha, đừng có ném gạch mình nè. Đang khô lại và keo mọi người. Cháy nha mọi người, cháy nha các bạn. Giờ khói bốc rất là nhiều, lên rất là nhiều nha các bạn. Rồi. Keo lại nha các bạn, giống như kem đánh răng. Một thời gian chúng ta nấu thì nó đã keo lại và số lượng nó ít hơn là so với ban đầu nha các bạn. Và bây giờ nó đã cháy rồi, mình sẽ tắt bếp. Đó, mình sẽ đợi 10 phút đỡ nó nguội, để thử xem là nó sẽ có khô cứng hay là nó vẫn còn độ dẻo nha các bạn. Mình sẽ tắt lửa. Thời gian 10 phút thì nó đã nguội, nó còn dẻo nhưng mà dẻo so với ban đầu. Mùi nồng là rất là khó chịu luôn nha các bạn. Cái đáy nồi rồi. Để mình sẽ dừng video tại đây.
Còn con bò này các bạn. Các bạn thấy video mình hay nhớ like và subscribe kênh của mình nha các bạn. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình.